Các nhà nghiên cứu đã phát hiện một cấu trúc đồ sộ mang hình dáng kim tự tháp bị ẩn giấu dưới lớp tàn tích đổ nát có niên đại lên đến hàng chục ngàn năm ở Indonesia. Nếu đây là sự thật, nhận định này có thể buộc chúng ta phải viết lại lịch sử loài người. Khu cự thạch Gunung Padang được phát hiện vào năm 1914 và là địa điểm lớn nhất của loại hình kết cấu này tại Indonesia. Khu vực nằm nép mình giữa những ngọn núi lửa và các đồn điền trà ở độ cao 885 m so với mực nước biển, cách phía nam Jakarta khoảng 120 km. Ông Andang Bactia, một nhà địa chất ở Indonesia cho biết, kiến trúc mới được phát hiện giống như kim tự tháp bị ẩn giấu quá lâu vì nó bị che khuất bởi các tán lá cây và trông giống như một ngọn đồi. Những khối đá vụn núi lửa nhô lên từ sườn đồi bậc thang. Người dân sống tại đây tin rằng những khối đá này vô cùng linh thiêng. Mặc dù kiến trúc bị chôn vùi có thể trông rất giống một kim tự tháp, nhưng nó khác với các kim tự tháp tương tự được xây dựng bởi người Maya. Ông Danny Hillman, nhà khoa học cao cấp của Viện Khoa học Indonesia cũng chia sẻ, các kim tự tháp của người Maya có xu hướng đối xứng. Trong khi đó, kiến trúc mới được phát hiện có xu hướng được kéo dài rất khác biệt, đó là một ngôi đền độc đáo. Theo tiến sĩ Hillman, địa điểm này có ý nghĩa quan trọng về mặt văn hóa vì nó là một kim tự tháp cổ được xây dựng từ 9.000 đến 20.000 năm trước đây. Ông còn nhận định rằng công trình này có khả năng cao là được xây dựng cho mục đích thờ cúng hoặc để nghiên cứu thiên văn học. Nếu điều này là đúng, người tiền sử sẽ phải di chuyển các khối đá núi lửa lên các bậc thang được xây dựng trên sườn núi. Sau đó xếp chồng chúng lên nhau để tạo nên kim tự tháp. Đây có thể được coi là một kỳ công lớn của kỹ thuật cổ đại. Tiến sĩ Hillman khẳng định, mọi người nghĩ rằng thời tiền sử là giai đoạn nguyên thủy kém phát triển, nhưng di tích này đã chứng minh quan niệm đó là sai lầm. Ông tin rằng một kim tự tháp như vậy hiển nhiên là do con người tạo ra, và điều này chứng tỏ đã tồn tại một nền văn minh cổ đại vô cùng huy hoàng ở Java. Một số tảng đá ban đầu được kết dính với nhau bằng một dạng keo cổ đại và được định tuổi bằng đồng vị carbon vào khoảng 7.000 năm trước công nguyên. Các bậc thang được bao quanh bởi những bức tường chắn bằng đá, lên tới 400 bậc thang và với độ cao khoảng 95 m. Tiến sĩ Hillman khẳng định ngọn đồi bậc thang này có độ dày 100 m và được tạo nên từ nhiều lớp. Sử dụng kết hợp nhiều phương pháp khảo sát, trong đó có công nghệ quét radar xuyên đất, cắt lớp địa chấn và khai quật khảo cổ học, nhóm nghiên cứu cho biết Gunung Padang là cấu trúc nhân tạo với lớp nền được xây trong các giai đoạn liên tiếp thời tiền sử. Lớp địa tầng trên cùng gồm những cột đá, tường, đường dẫn và khoảng trống, cách bề mặt lớp thứ nhất 2 cho đến 3 mét. Ngôi đền bí ẩn này có niên đại khoảng 3.000 đến 3.500 năm tuổi. Bên dưới bề mặt được khảo sát khoảng 3 mét là một lớp thứ hai của các cột đá tương tự, được cho là có niên đại từ 7.500 đến 8.300 năm tuổi. Và một lớp thứ ba sâu khoảng 15 mét có niên đại khoảng 9.000 năm tuổi. Ngạc nhiên hơn, các nhà khảo cổ còn tìm thấy những bằng chứng cho thấy có những tàn tích có niên đại lên đến 28.000 năm trước, với nhiều buồng dưới lòng đất. Hiện tại, người dân địa phương vẫn sử dụng vị trí lộ ra trên đỉnh của kiến trúc bí ẩn như một điểm đến thiêng liêng để cầu nguyện và thiền định. Theo thuyết tiến hóa của Darwin, nền văn minh của nhân loại xuất hiện không thể quá 10.000 năm. Thời điểm đó, con người chỉ ăn lông ở lỗ, chưa tiến hóa và thông minh. Nếu Gunung Padang khi được kiểm tra lại và các kết quả khảo cổ chính xác tuyệt đối, thì nó là bằng chứng chống lại học thuyết này. Bởi vậy, Gunung Padang trở thành tâm chấn của giới khảo cổ. Khi bức màn bí mật về kim tự tháp cổ xưa nhất của thế giới ở Đông Nam Á được vén lên, nó sẽ quyết định rằng lịch sử thế giới có cần phải viết lại hay không. Các bạn đang xem video trên kênh Sinh Lê. Nếu muốn, các bạn hãy nhấn nút đăng ký để ủng hộ kênh và nhấn nút chuông bên cạnh để được thông báo từ những video mới nhất. Xin cảm ơn.